Ngôi sao người Ukraine là Mikhailo Mudryk tiếp tục khiến các câu lạc bộ Chelsea ngao ngán với khả năng dứt điểm tệ hại trong trận đấu gặp Aston Villa vừa qua. Vào rạng sáng ngày 28 tháng 4, Mikhailo Mudryk tài chính cho Chelsea trong trận gặp Aston Villa tại Villa Park. Anh đã trở thành tâm điểm tranh cãi trong hiệp một, nhưng lại thành trò cười cho các fan. Aston Villa vươn lên dẫn trước nhờ pha phản lưới nhà của Marc Cucurella vào thời điểm Chelsea đang cố gỡ hòa. Cứ ngỡ như Mudryk sẽ tỏa sáng thì anh làm điểm ngược lại. Có khoảng trống lợi nhuận bên ngoài vòng cấm đối thủ. Cầu thủ người Ukraine đi bóng từ cánh trái vào trong, thực hiện cú đúp dứt điểm bằng chân phải. Tuy nhiên, cú sút của Mudryk đi hoàn toàn thiếu chính xác, trong khi bóng đi hết biên ngang, trở thành quả phát bóng lên cho Aston Villa. Pha bóng thật sự tệ Mudryk khi anh bằng chân thuận với một ngôi sao trị giá gần 90 triệu bảng. Pha dứt điểm trên của Mudryk phải nói là quá tệ. Trên mạng xã hội, các fan Chelsea tỏ thái độ rất bức xúc. Mudryk có phải một cầu thủ đá bóng không? Đến sút bóng mà không sút chính xác là sao? Mudryk là một cầu thủ hài hước, tôi phải nói thế. Mudryk hài hước quá, làm sao có thể sút bóng như vậy được nhỉ? Mudryk gia nhập Chelsea từ Shakhtar Donetsk vào tháng 1 năm ngoái với mức phí đáng kinh ngạc 88 triệu bảng Anh. Kể từ đó, cầu thủ người Ukraine chỉ ghi được tổng cộng 6 bàn thắng và 4 pha kiến tạo trong 53 lần ra sân. May mắn cho Mudryk, trong ngày mà anh tự biến thành trò cười thì hai đồng đội Molly Mazeke và Conor Gallagher đã tận dụng tốt cơ hội, giúp Chelsea có được trận hòa 2-2 trước Aston Villa trên sân khách. Mudryk gia nhập Chelsea từ Shakhtar Donetsk vào tháng 1 năm ngoái với mức phí đáng kinh ngạc là 88 triệu bảng Anh. Kể từ đó, cầu thủ người Ukraine chỉ ghi được tổng cộng 66 bàn thắng và 4 pha kiến tạo trong 53 lần ra sân. May mắn cho Mudryk, trong ngày mà anh tự biến mình thành trò cười thì hai đồng đội Noli Madueke và Conor Gallagher đã tận dụng tốt cơ hội, giúp Chelsea có